Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một món xào rất là cơ bản và đơn giản thôi. Đó chính là đậu hũ xào với đậu que, hay còn gọi là đậu cô ve. Món xào này thì nhà mình cũng thường hay làm để ăn với cơm rất là ngon. Thì hy vọng đây cũng là một cái công thức để giao lưu cũng như là chia sẻ với tất cả mọi người mà có sở thích nấu nướng giống mình. Bây giờ chúng ta cùng vào bếp nha. Đây là các nguyên liệu mình chuẩn bị cho món ăn này, bao gồm là 5 bìa đậu, khoảng một nắm lớn đậu que, một quả ớt sừng để cho màu sắc đẹp hơn, vài tép tỏi. Đậu hũ mua về thì mình thấm cho ráo cái nước bề mặt, sau đó thì mình cắt thành từng cái miếng mỏng vừa ăn. Nhìn đậu sống thôi đã thấy rất là ngon rồi. Đối với đậu que thì mình mua được cái loại nó rất là non, nên là hầu như nó không có cái phần xơ ở hai bên đâu. Bẻ hai đầu là nó sẽ đứt luôn. Đậu que tươi là khi mà mình sờ vào mình cảm thấy nó căng mọng và có một cái độ chắc nhất định. Còn đậu mà để lâu ấy thì sẽ bị mất nước, cái ruột bên trong nó sẽ rất là rỗng và nhiều xơ. Sau khi rửa sạch thì mình cắt thành từng khúc vừa ăn như vậy. Thay vì cắt thì các bạn có thể bẻ hoặc là dùng dao để ruôi chéo ra đều được. Tiếp theo mình có một vài tép tỏi. Các bạn đập dập và băm rối ra. Đối với ớt sừng thì sau khi bỏ ruột thì mình sẽ thái hạt lựu nhé. Tiếp theo thì mình đi chiên đậu hũ. Mình để mức lửa vừa. Và khi mà dùng để xào ấy thì mình sẽ chiên cho miếng đậu già một chút, để khi xào không bị vỡ nát và cái lớp vỏ bên ngoài cũng sẽ dễ ngấm gia vị hơn. Cái đậu của nhà này rất ngon, mình chiên lên nó rất là thơm luôn, cái mùi đậu nành. Và trước khi xào thì mình sẽ trần sơ đậu que để giữ cho nó có một cái màu xanh đẹp mắt hơn. Mình thêm vào nồi một chút muối. Chia sẻ với các bạn một chút là khi mà mình muốn trần một cái loại rau gì đó mà giữ cho nó màu xanh ấy, thì mình nên sử dụng cái lượng nước nó nhiều hơn đáng kể so với cái lượng rau. Để khi mà cho rau vào ấy, thì nước sẽ sôi trở lại nhanh hơn. Rau xanh sẽ không bị ngâm quá lâu trong nước nguội, dễ dẫn đến bị vàng. Rồi khi nước sôi thì mình cho đậu vào. Mình để lửa lớn và trần khoảng 1 phút sau khi nước sôi trở lại nha. Xong thì mình thả luôn vào nước lạnh để cho đậu không bị chín thêm và giữ được cái màu xanh. Chỉ khoảng dưới 1 phút thôi và vớt ra để ráo. Bây giờ mình sẽ pha sẵn cái nước sốt để xào nhé. Mình sử dụng ở đây là 1 thìa canh nước tương, 2 thìa canh dầu hào, nửa thìa canh đường, nửa thìa canh tiêu. Mình sử dụng là tiêu sọ nên là nó có màu vàng. Bây giờ mình thêm vào đây một chút cái sa tế tôm để cho nó có một cái hương thơm sâu hơn, khoảng nửa thìa canh. Tiếp theo là nửa thìa canh bột bắp để tạo cái độ sệt. Và thêm vào 4 thìa canh nước nữa nhé. Sau đó trộn đều lên. Rồi bây giờ thì bắc chảo lên. Thêm vào 2 thìa canh dầu ăn vừa mới chiên đậu. Và cho tỏi vào phi thơm. Khi mà tỏi hơi vàng thì mình cho cái phần đậu que vào xào trước nhé. Quá trình xào thì mình đều để mức lửa lớn. Xào với tỏi khoảng 30 giây thì mình cho một nửa cái phần sốt xào vào. Vì đậu que khó ngấm gia vị hơn nên mình sẽ phải xào trước với sốt. Sau khoảng 1 phút thì mình cho đậu hũ vào, cả ớt sừng luôn. Đổ nốt cái lượng sốt còn lại. Xào nhanh thêm khoảng 40 giây nữa cho tới khi sốt cạn và bám đều thì tắt bếp. Đối với các món xào ấy thì các bạn nên sử dụng cái loại chảo là chảo bầu 2 quai, thì xào sẽ rất là sướng và rộng rãi. Mình thì mình thích rắc thêm một chút mè trắng để nhìn cho nó đẹp hơn thôi. Cái thìa mà mình đang sử dụng để xào ấy làm bằng silicone nhé, chứ không phải bằng nhựa đâu. Nhiều anh chị cũng là hay thắc mắc về cái vấn đề này.
Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món đậu hũ xào đậu que rất là nhanh và đơn giản với sốt dầu hào sa tế. Với món ăn này thì đậu que vừa chín tới vẫn có cái độ giòn nhẹ. Đậu hũ thì mềm, thơm, ngấm sốt và gia vị. Món này mình sẽ dùng để ăn với cơm nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.